Mo Giêsu Christ ở Hà Phu ngã khi về nhị mà ở khó lo che la se vì sao về mà mi gà tha khá gà ngã khi tha nó sẽ cai la se Giêsu Christ ở khó gà che tu lo che ở Hà Phu sẽ cai la vi ở khai sự cai tu lô cha cho mô Giêsu ngã khi tha yo khát tha ca lo che ta về mi ki cho ya khi khát tha ca đó nhi Mo Giêsu yemi phale khatha ka yo nga kita do lo le lo che o ha pu gisa no ki ve ni ma o kho ga che tu o pu no ki ve ni ma tha phale you to luya me yo mo Giêsu Christ te ni le le no ki tha lo ni che ve oya cho shi tha don ve ha te ko la sự cai tu lu cha cho mo Giêsu ngã khi tha yo khát tha ca lo che ta về ki cho ya khi khát tha ca đó ni cho mo Giêsu yemi phale khát tha ca yo ngã khi kho ga che tu opu no hi ve ni ma tha phole ha yu tu lu ja me yo mo Giêsu Christ te ni le le no hi tha lo ni che ve oya cho si tha don